thịt, ướp tỏi, nước mắm để chỉnh rồi nướng. Ăn giò đi con. Yếu đường này. Chút xíu mì chính này. Chút xíu hạt nêm. Đỗ chín nhừ rồi. Trời ơi, thịt nách quá ngon luôn. Nhìn này, mọng nước chưa chín vừa tới này. Quá trời quá đất luôn, ngon.
Thôi đừng ăn kẹo nữa, để bụng ăn cơm.